Hello anh em. Như anh em đã biết thì cái công nghệ 3D ngày càng được phát triển và Intel thì luôn là một trong cái hãng đi đầu về cái sản phẩm camera 3D. Và trong những năm gần đây thì Intel ra mắt những cái sản phẩm mới như là D457 này hay D435F, và anh em sẽ cảm thấy khá là hoang mang khi có rất nhiều cái sản phẩm camera 3D anh em có thể lựa chọn. Thì trong cái video này thì mình sẽ chia sẻ khái quát cho anh em về cái dòng sản phẩm camera 3D Intel Regen cũng như ứng dụng của nó để anh em dễ dàng lựa chọn hơn các cái dòng sản phẩm camera và giải pháp của mình. Và anh em hãy cùng mình tìm hiểu trong cái video này nhé. Và mình là An từ Prime PC. Như những video trước đây mình có giới thiệu thì Intel Regen sử dụng cái công nghệ 3D Stereo Vision, tức là nó sẽ chụp một sự vật từ hai cái camera bên trái này và bên phải này, và từ hai cái hình ảnh thu được đó nó sẽ tính toán được độ sâu của sự vật. Và Intel thì cũng có thêm một cái module laser projector nữa, nó sẽ hỗ trợ thu được cái hình ảnh, thu được cái vật có cái độ chính xác cao hơn. Và Intel Regen sẽ phù hợp cả trong nhà và ngoài trời. Camera Intel sẽ sử dụng cái chất liệu là làm bằng nhôm để tăng cái khả năng tản nhiệt, và Intel Regen thì sẽ sử dụng cái cổng kết nối là USB Type-C và kết nối với máy tính thông qua một đầu là USB 3.0. thì hãng cũng cung cấp cho chúng ta đi kèm sẽ một dây đầu Type-C và một dây đầu USB 3.0 để kết nối dữ liệu đến máy tính với tốc độ cao. Để bắt đầu giới thiệu về dòng camera Intel Regen thì mình sẽ bắt đầu với em út trước, đó chính là chiếc camera D405 rất là nhỏ gọn như này. Thì con này thì cái phạm vi hoạt động của nó chỉ là 7 đến 50 cm thôi, nhưng mà nó có khả năng phát hiện các cái vật nhỏ lên tới 0,1 mm. Vì vậy thì những cái dòng sản phẩm D405 này sẽ rất phù hợp vào trong các cái giải pháp như là phát hiện vết nứt trên bề mặt sản phẩm, hay là dùng trong các cái cánh tay robot arm chẳng hạn để gắp những cái vật có kích thước nhỏ. Tiếp theo trong cái dòng D series chúng ta có dòng camera Intel D415. Khi mà anh em quan tâm đến cái độ chính xác thì D415 là cái sự lựa chọn hoàn hảo. Ngoài ra thì D415 có cái trường nhìn ổn, cộng với cái nó có cái độ phân giải ảnh độ sâu cũng khá là cao, giúp cho D415 cực kỳ phù hợp trong các cái giải pháp ví dụ như là nhận diện khuôn mặt này, hay là chụp thể tích này, hay là 3D scanning chẳng hạn. Và tiếp sau dòng D415 thì chúng ta sẽ có dòng camera Intel Regen D435. Thì dòng camera Intel D435 này thì được kế thừa D415 cái phạm vi hoạt động thì trong khoảng từ 0,3 đến 3 mét, nhưng mà nó có một cái cải tiến là cái trường nhìn của nó thì rộng hơn rất là nhiều. Trường nhìn rộng thì giúp cho D435 này phù hợp trong các giải pháp như là robot này, làm tầm nhìn cho robot, hay là trong các giải pháp thực tế ảo. Khi mà cái trường nhìn rộng là một cái yếu tố cực kỳ quan trọng để giúp robot có thể bao quát được môi trường cũng như tránh vật cản. Và để hỗ trợ các cái ứng dụng robot tốt hơn thì Intel cũng có cái sản phẩm là D435i. Thì D435i thực chất nó là D435 nhưng mà nó có thêm cái bộ đo lường quán tính EMU. Nó có thể coi như là cái GPS của robot vậy, cho phép theo dõi các cái chuyển động của robot trong không gian. Thì điều này mở ra các cái ứng dụng về SLAM chẳng hạn. SLAM cho phép là cái ứng dụng cho phép robot có thể lập các cái bản đồ môi trường xung quanh nó, cũng như là xác định vị trí của nó trong cái môi trường ấy. Và ngoài ra chúng ta sẽ có một cái bản nâng cấp khác của D435, đó chính là D435F. Thì D435F dựa trên D435 nhưng mà nó có thêm một cái bộ lọc Aeropath ở hai cái camera thu độ sâu, thì nó giúp cho cái ảnh độ sâu rõ nét hơn và chính xác hơn khi mà
camera phải sử dụng trong cái môi trường ánh sáng chói hay là ánh sáng mạnh chẳng hạn. Ngoài ra thì nó cũng có một cái bộ lọc IR cut nữa ở camera màu, thì nó sẽ giúp cái ảnh màu được sáng hơn và được đẹp hơn. Đồng thời khi sử dụng trong ban đêm thì cái camera màu này sẽ giúp cho hình ảnh thu được trong hơn và tầm nhìn xa hơn. Và anh em nếu mà muốn cái camera có độ chính xác cao hơn ở D435 thì chúng ta sẽ có D455 của dòng camera Intel Regen. Thì với D455 thì nó sẽ cái phạm vi giữa hai cái camera độ sâu ấy, nó sẽ rộng hơn rất là nhiều, lên tới 95mm. Thì cái điều này sẽ giúp cho camera có cái độ chính xác cao hơn. Nó chỉ sai số 2% trong cái phạm vi 4m, gấp đôi so với các cái dòng sản phẩm camera D435 hay là D435F. Thì ngoài ra thì nó cũng có tích hợp một cái EMU cũng như là độ phân giải ảnh độ sâu cao và trường nhìn rộng. Khi mà robot khi mà robot di chuyển nhanh hơn thì nó sẽ đòi hỏi cái phạm vi rộng hơn cũng như cái khả năng xử lý tốt hơn. Thì D455 là cái lựa chọn hoàn hảo. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có dòng D456 này, là bản nâng cấp của D455 với thêm một cái tiêu chuẩn chống nước IP65. Và đặc biệt chùm cuối của Intel Regen camera chính là dòng camera D457. Thì D457 là người anh em với D456 với tất cả các cái thông số tính năng, nhưng mà nó chỉ khác biệt ở cái là kết nối thôi. Khi mà D457 sẽ không sử dụng các cái kết nối với máy tính qua cái cổng USB 3.0, mà nó sử dụng cái cổng kết nối khá là riêng biệt, đó là cái cổng kết nối pha-K với cái chuẩn dữ liệu GMSL. D457 sử dụng cái đầu ra chuẩn kết nối GMSL với giao diện pha-K. GMSL viết tắt của Gigabit Multimedia Serial Link, là một cái chuẩn kết nối liên kết nối tiếp đa phương tiện, hỗ trợ đa luồng qua một cáp duy nhất và phạm vi lên đến 15m. Tại sao thì lại phải sử dụng các cái chuẩn kết nối này? Bởi vì đơn giản là vì cái chuẩn kết nối này có cái công suất thấp hơn, độ nhiễu thấp hơn và có cái độ trễ thấp hơn. Phạm vi thì lại xa hơn so với USB. So với chuẩn Ethernet thì nó lại có băng thông cao hơn. Công nghệ cảm biến độ sâu và hình ảnh có độ phân giải cao của Intel Regen thì cho phép chúng cung cấp đầy đủ các khả năng liên quan đến thị giác máy tính dành riêng cho các nhà phát triển robot. Và ví dụ như là đối với các cái ứng dụng robot tầm trung có cái độ chính xác cao thì anh em hãy chọn D415 dành cho các chú robot. Hoặc là đối với các ứng dụng tầm gần ấy thì anh em có thể lựa chọn camera D405. Và một số các cái ứng dụng robot di chuyển nhanh hoặc là di chuyển ngoài trời ấy, thì anh em có thể cân nhắc sử dụng D435 này, D435i hoặc là D435F. Và đối với các cái ứng dụng phạm vi xa hơn thì D455 là một cái lựa chọn hoàn hảo cho các chú robot. Cái tốc độ khung hình cao cũng như là cái độ chính xác về độ sâu thì cung cấp các cái dữ liệu cần thiết khi mà robot tốc độ khung hình cao và cái độ chính xác về độ sâu thì nó cung cấp các cái dữ liệu cần thiết cho các chú robot để mà tránh vật cản. Intel Regen còn được ứng dụng trong cái lĩnh vực 3D scanning. Với công nghệ Intel Regen, các mô hình này, người, đồ vật thì được tạo 3D một cách nhanh chóng và dễ dàng mà không cần phải cấu hình phần cứng phức tạp. Vì camera 3D Intel Regen thì có thể được tích hợp vào máy tính bảng này hoặc các cái thiết bị khác để quét di động trong thời gian thực. Với 3D scanning thì Intel Regen còn rất là hữu ích trong việc tạo cái nhân vật 3D trong phim hoạt hình hay là trong game. Camera 3D Intel Regen còn được ứng dụng trong các cái hệ thống xác thực và nhận dạng khuôn mặt. Nhất là với các cái giải pháp như là thanh toán tự động trên các cái post thanh toán. Thì bằng cách thêm các cái camera chiều sâu cho hệ thống nhận dạng khuôn mặt thì
các cái thiết bị post thanh toán này thì không thể bị giả mạo bằng các cái hình ảnh 2D, và nhận dạng thì có thể được xác minh trong mọi điều kiện ánh sáng khác nhau. Và với hệ thống xác thực khuôn mặt 2D thì nó có thể nhận dạng từ nhiều góc độ mà không yêu cầu căn chỉnh cụ thể, và giúp cho nó sử dụng với bất kỳ hệ thống nào dễ dàng hơn nhiều so với các cái hệ thống dùng camera 2D. Hiện nay thì brand VC đang phân phối chính hãng dòng sản phẩm camera Intel Regen, và đặc biệt bảo hành sẽ là 1 đổi 1 trong vòng 12 tháng với riêng brand VC, nên anh em yên tâm về chất lượng và dịch vụ. Và anh em muốn sở hữu sản phẩm này một cách sớm nhất và được hỗ trợ một cách tốt nhất thì anh em hãy liên hệ với brand VC qua thông tin hiển thị ở phía trên màn hình, hoặc click vào đường link ở phía dưới phần mô tả. Và anh em đừng quên ấn like, subscribe cũng như là ấn chuông đăng ký kênh để không bỏ lỡ những cái video tiếp theo của brand VC. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video lần sau.